Xin chào các bạn. Ngoài trời, cây cối đang rung chuyển liên hồi bởi những đợt gió tấp nập đang tràn về từ hướng Tây Nam. Nếu là một chiếc diều 4 mét để đem đi thả trong khoảng thời gian này sẽ rất thú vị. Vô trong nhà, tôi đi tìm kiếm bộ khung carbon đã mua được từ tháng trước, rồi đem tất cả chúng mang ra trước sân nhà. Sau đó, chọn lấy một thanh đa năng vằn đỏ với phần gốc 19 ly và nhỏ về ngọn 15 ly, cùng chiều dài 1m40 m. Và để nối thanh cái được dài thêm, tôi sẽ còn có thêm thanh vàng 1m65 m với phần gốc 14,5 ly và nhỏ về ngọn 3 ly. Như bạn đang được thấy thì khi ghép gốc thanh này vào đến ngọn của thanh đa năng, chúng sẽ có kích cỡ tương đối gần bằng nhau, nên tôi sẽ dùng một đoạn inox với đường kính 19 ly vòng ngoài và 17 ly lòng trong, rồi ghép hai thanh này vào nhau theo như cách đang làm ở trong video. Tạo ra một thanh cái ở giữa cho diều. Tiếp theo, ta sẽ còn có thêm 4 thanh vàng 1m80 m với phần gốc 16,5 ly và nhỏ về ngọn 3,7 ly. Để có thể nối những thanh này thành một thanh cánh dài, tôi sẽ dùng hai đoạn phíp đen 15 ly với chiều dài 75 cm và ở từng đầu của đoạn phíp đã được mài vào một khoảng 7 cm. Việc này sẽ giúp ta đút lọt được đầu của thanh phíp vào bên trong lỗ rỗng ở gốc của thanh 1m80 m. Nếu công việc đến đây cảm thấy nhàm chán, chúng ta có thể chơi trò này một chút cho vui. Ở đây tôi sẽ dùng keo con rồng để gắn chúng vào nhau. Tuy nhiên bạn cũng có thể sử dụng keo 502 dành cho việc này. Kế đến, tôi sẽ quấn thêm dây tại vị trí nối phíp vào thanh carbon. Điều này sẽ giúp cho gốc của thanh carbon tránh bị vỡ ra khi chịu một lực kéo lớn. Khi hai thanh cánh đã được nối liền như vậy, tôi sẽ vẽ lại một dấu rõ ràng ở ngay giữa tâm của đoạn phíp, rồi đo từ dấu tâm vừa vẽ hướng ra phía ngọn của từng nửa bên thanh cánh 2 mét. Và cắt bỏ tất cả các phần ngọn thừa đi, để khi xong hai thanh chỉ còn lại chiều dài 4 mét. Đồng thời từ giữa tâm của thanh đo hướng ra ngọn thành từng khoảng 16 cm. Và đã có được hai thanh cánh cho diều. Kế đến, tôi sẽ còn có thêm hai thanh carbon tím 1m25 m với phần gốc 11,5 ly rồi nhỏ về ngọn 2,7 ly. Và còn có một đoạn phíp trắng 8 ly với chiều dài 14 cm. ta cũng sẽ thoa keo và ghép nó vào gốc của hai thanh tím.
Sau đó, đo từ ở giữa tâm của khoảng đã ghép nối hướng ra hai bên ngọn 1m11. Và cắt bỏ các phần ngọn thừa đi, để thanh chỉ còn lại chiều dài 2m22, đồng thời quấn thêm dây vải phủ qua hết khoảng đã ghép nối của thanh. Và đã có được một thanh đuôi cho diều. Cuối cùng ta sẽ còn có thêm hai thanh cáp quang 4 ly với chiều dài 1m23. Như vậy, ta đã tạo có đủ tất cả các thanh cần thiết cho chiếc diều này. Bây giờ để tạm các thanh qua một bên và chỉ để lại thanh cái ở đó, rồi từ một đầu lớn hơn của thanh cái, tôi sẽ đo xuống 5 cm và xếp điểm giữa tâm của một thanh cánh vào đến dấu vừa vẽ. Ta sẽ buộc cố định lại tại đấy. Rồi từ vị trí vừa buộc, đo theo thanh cái xuống dưới 1m08 và xếp điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai vào đến dấu đã vẽ ở thanh cái, rồi buộc cố định lại ở đó. Và tiếp tục đo từ vị trí buộc tâm của thanh cánh dưới xuống tiếp 38 cm. Rồi xếp điểm giữa tâm của thanh đuôi vào đến dấu đã vẽ, buộc chặt lại tại đó và quay khung diều qua mặt sau. Ta sẽ gỡ tạm phần đuôi ra và để nó qua một bên. Sau đó từ phía ngoài của một bên đầu cánh, ta sẽ khép hai thanh vào nhau rồi buộc chống lại. Và qua phía đầu cánh ở bên đối diện, làm tương tự giống như thế để ra được một hình cánh. Đồng thời dùng sợi dây buộc vào thanh cái ở giữa bụng cánh, rồi đưa dây qua từng phía đầu ngoài cánh buộc kéo vào như thế. Và buộc thêm dây giằng qua những dấu đôi xứng đã vẽ ở thanh cánh trước đó. Sao cho khi xong, bề rộng của hai bên nửa cánh được cân đối đều nhau trông như vậy. Tiếp theo, tôi sẽ gắn phần đuôi vào lại thanh cái, rồi lấy từng thanh cáp quang, ta sẽ xếp vào phía đầu ngoài của thanh đuôi và buộc chúng cố định lại. Kế đến, từ vị trí buộc tâm của thanh đuôi, tôi sẽ đo xuống thẳng theo thanh cái 1m04 và xếp hai đầu bên dưới của thanh cáp tạo dáng đuôi vào đến dấu vừa vẽ, rồi buộc lại ở đó. Đồng thời dùng sợi dây buộc vào hai bên của thanh đuôi và kéo dây vào khoảng giữa ở thanh cáp quang. Giúp thanh cáp tạo thành một đường cong. Đến đây thì phần đuôi đã xong. Tuy nhiên, bạn cũng có thể buộc thêm cáp và dây theo như ý bạn muốn với chiếc đuôi này. Để xong được một khung diều 4m được làm phần lớn từ vật liệu carbon. Bây giờ ta chỉ việc may vải vào khung. Để hoàn thành xong được một chiếc diều trông cũng rất ổn. Về chiều, gió vẫn đang đong đưa qua những ngọn cây. Chúng tôi sẽ bắt đầu thả chiếc diều này xem sao. Có vẻ như gió dưới khá yếu và không đều, làm diều lắc lư như chưa muốn bay. Nhưng một cơn gió đều lướt qua, diều lại kéo dây rất mạnh, đem đến một cảm giác thả cực kỳ phấn khích. Và khi ở trên cao gặp được gió lớn, diều đã bay đứng hơn, làm cho chúng tôi cảm thấy rất vui khi chiếc diều mới đã bay một cách rất tuyệt vời như thế.